Hello, xin chào mọi người. Hôm nay là sáng mùng 2 Tết và là sáng Chủ nhật. Thì mình vừa mới ngủ dậy và cũng đã chuẩn bị xong xuôi các thứ rồi. Bây giờ mình định là sẽ làm đồ ăn sáng trước khi đi ra khỏi nhà. Cũng may ấy là tối hôm qua mình đã điều chỉnh được hoàn toàn giờ về cái giờ ở Mỹ. Tức là mình đi ngủ vào lúc 11 giờ và sáng nay dậy vào lúc 6 giờ sáng. Thế cho nên là không cảm thấy mệt mỏi jet lag gì cả. Trong tuần ấy đồ ăn sáng của mình rất là đơn giản vì đi làm mà, cho nên là mình thường làm là cháo yến mạch hoặc là xay một ít sinh tố, rau củ quả xanh gì đấy để ăn cho nó nhanh ở văn phòng. Thế nhưng mà cuối tuần có thời gian ấy thì mình hay bày vẽ một chút xíu, làm kiểu dạng brunch, tức là làm các món cầu kỳ hơn. Thì nhân thời gian là đang ở Mỹ ấy, mình muốn tự làm đồ ăn và nó cũng healthy hơn nữa, thì mình định là làm món pancake yến mạch với chuối. Thì đây là một cái món cực kỳ là đơn giản và dễ làm, và nguyên liệu của nó cũng rất là minimum. Mình mà làm được, đảm bảo các bạn cũng làm được thôi. Thế cho nên là mình sẽ định là hướng dẫn với các bạn cách mà mình làm cái món này. Cái món này những ai mà đi tập gym ấy hoặc là ăn eat clean ấy thì nó rất là tốt cho sức khỏe, bởi vì những nguyên liệu của nó rất là tốt. Nó cũng không có sử dụng đường hoặc là các cái chất béo, mà nó rất là đủ đạm, đủ tinh bột. Đây thì chính là cái căn bếp của mình ở cái căn hộ Airbnb mà công ty thuê cho mình á. Thì cái căn bếp này cũng khá là rộng rãi và đầy đủ tiện nghi. Nào, thế bây giờ chúng mình cùng bắt tay vào làm món này nhá. Thì nguyên liệu để cho cái món này nó cũng rất là đơn giản thôi. Nguyên liệu của mình có này, mình có trứng này, rồi mình cần mua chuối. Chuối thì các bạn nhìn cái quả đen đen thâm thâm này, các bạn đừng nghĩ là vứt đi nhá và không ăn. Mà thực sự ấy, nếu mà bạn muốn làm pancake mà muốn nó ngọt tự nhiên và không cần sử dụng đường ấy, thì bạn chọn cho mình cái quả thâm nhất và trông nó kiểu gần nẫu nhất đi, thì ăn nó sẽ rất là ngon và nó sẽ rất là ngọt cái bánh. Thế rồi mình cần có một ít gọi là gì đây, baking powder để mà làm bánh này. Rồi oat milk thì mình không có. Hôm trước mình vừa xuống nhà Hương, mình xin một ít oat milk để mình làm bánh. Vì thật ra oat milk họ hay bán theo cả 1 cân to ấy, mà mình đâu có xài đến đâu, nên mình chỉ xin một chút xíu thôi. Vừa đủ làm bánh yến mạch đấy, thì nó rất là tốt. Thế nhưng mà một buổi sáng cũng không nên ăn quá 1/2 cup yến mạch, cho nên là mình chỉ ăn chừng này thôi, nếu không là cũng bị tăng cân đấy các bạn nhé. Đấy, với cả làm cái món này thì các bạn sẽ cần có một cái máy xay. Máy xay oat milk thì ở đây mình có NutriBullet. Đấy, và để xem nào, hôm qua mình có đi Costco với cả Hương thì cũng mua được một ít maple syrup là để dưới lên trên bánh ăn cho nó ngọt ngọt này. Và cái sữa almond milk organic, thì sữa này cũng rất là tốt cho sức khỏe. Lâu lắm rồi mình không có xài sữa bò ấy, mà toàn là dùng sữa hạt như là sữa hạnh nhân hoặc là sữa đậu nành thôi. Ở đây thì mình cũng có một ít berries này để lên trên, cũng mua ở Costco luôn. Thật sự là đến Mỹ mình thấy mọi sự lựa chọn đều rất là phong phú, và đồ ăn, đồ uống đều rất là bạt ngàn tươi ngon. Đặc biệt là vào các siêu thị của Mỹ thì từ chợ Âu cho đến chợ Á, tất cả các siêu thị đều rất là to, rất là hoành tráng. Tí cái gì cũng có hết, từ rau răm, rau diếp cá, rồi tất cả các thứ ở Việt Nam mà nếu mà muốn mua mà tự nấu ăn ở Mỹ thì cũng rất là dễ mua và rẻ nữa. Hôm qua mình còn mua được cái này, mình cũng mua ở cái Costco luôn. Nó là collagen peptides vital proteins. Thì mình cũng mua thử để dùng xem sao, xem là nó có tốt không ấy. Thì đây là cái collagen powder mà nó là dạng powder, tức là bạn có thể hòa tan ở trong nước hoặc là cho vào trong sinh tố hoặc là làm các món ăn. Bạn có thể hòa nó vào và nó là unflavored, tức là nó không bị ảnh hưởng đến cái hương vị của các món ăn của mình làm ấy. Thì cái công dụng của này thì collagen mọi người biết rồi, là tốt cho da này, tốt cho tóc này. Thì mình cũng uống collagen được khoảng độ 1 năm nay, 1 năm trở lại đây, hơn 1 năm. Thì nói chung là mình cứ duy trì uống như thế mỗi ngày 1 scoop và cho vào trong sinh tố. Thế còn hôm nay thì mình thấy cái này bán ở Costco cũng rất là ok, giá ok. Mình nhớ là nó rơi vào tầm 20 mấy đồng á, thì uống được tận 2 tháng cơ. Cho nên là mình mua thử về, mang về xem là dùng như thế nào. Cái này mà order của Amazon thì hơi bị đắt hơn một chút ấy, cho nên là mình tìm thấy cái này ở Costco và mình rất là thích.
ở Costco á, cái gì cũng có luôn đó mọi người ạ, không có gì là không. Cho nên là mọi người mà đi Mỹ thì cố gắng, nếu mà biết bạn nào mà có thẻ Costco thì thử vào xem có rất là nhiều thứ mà có khi mình dành cả ngày ở Costco được luôn á. Mình rất là thích đi siêu thị, thế nhưng mà vì thời gian có hạn nên mình chỉ nhắm một vài thứ thôi. Thì cái này cái collagen này một scoop của nó là đảm bảo được cái lượng collagen trong ngày của mình rồi. Và hơn nữa, nếu mà bạn nào đi tập gym thì cũng rất là tốt, một công đôi việc, vì nó có tận 10 gram protein, 10 gram đạm ở trong một scoop này luôn. Cho nên khi là bạn cho vào đồ ăn ấy thì đảm bảo cho bạn cái lượng đạm trong ngày, thay vì là bạn phải ăn 10 gram đạm thì tức là khoảng độ 2 quả trứng, tương đương 2 quả trứng gà đấy, hoặc là nó tương đương với 50 gram thịt ức gà. Thế cho nên là thay vì ăn thịt thì bạn chỉ cần một scoop bột này thôi. Thì hôm nay khi mà mình làm cái bánh này ấy, mình sẽ cho một scoop vào hòa cùng với cả cái bột oatmeal và làm bánh luôn. Nó không bị ảnh hưởng đến hương vị của bánh, nhưng mà nó vẫn đảm bảo cho mình chất dinh dưỡng và đẹp da nữa chứ, đúng không? Bây giờ chúng mình cùng bắt tay vào làm nhé. Ok rồi, cái bước đầu tiên mà bạn cần phải có đó là bạn cần phải có yến mạch. Ở đây thì mình có yến mạch nguyên cám, tức là cái hạt mà nó không bị xay nhỏ ra, nó vẫn còn rất là to và săn chắc như này. Bây giờ nhiệm vụ của mình là mình sẽ lấy khoảng độ nửa cốc yến mạch này, sau đó thì mình sẽ xay ra để tạo ra cái bột để làm pancake. Thay vì là dùng flour bình thường không được tốt, không được healthy bằng, thì mình dùng cái này. Thì mình sẽ lấy là một nửa cốc nhé. Thì đây, cái cốc của mình như thế này đây. Đó, thì mình sẽ cho vào cái máy xay này. Sau đó thì mình sẽ xay nó lên để nó thành cái dạng bột ấy, thật là nhỏ. Đây thì mình sẽ cho vào đây. Cái máy Magic Bullet này nó rất là nhỏ gọn và rất là tiện, đúng không mọi người? Mọi người cũng chỉ cần là cho vào cốc này, sau đó thì ấn nút xuống thì nó sẽ bắt đầu xay thôi. Đó, xay được khoảng độ 15-20 giây là nó đã thành cái dạng bột này, và chính là cái dạng mà mình muốn để cho vào cái pancake rồi. Rồi bước tiếp theo thì mình sẽ dầm cái quả chuối này ra, dầm nhão ra để mà hòa cùng vào với cả cái hỗn hợp đấy. Đấy, khi nào mà mọi người thấy là nó đã ra cái dạng như là kiểu cháo nhão nhét như này thì tức là được rồi. Thì sau đó thì mình sẽ cho vào đây một quả trứng, đập vào đây một quả trứng. Quả trứng gà. Rồi mọi người trộn đều lên, mix hai cái này với nhau. Bây giờ chúng ta chuẩn bị đến bột. Bột thì vừa xay xong ấy, nên nó đang ở cái dạng như thế này. Đấy, mọi người thấy không? Nó dành những cái hạt rất là nhỏ. Nó thay cho flour, mình thay vì dùng flour thì bây giờ mình dùng cái oat này để mình mix cùng với cả cái hỗn hợp kia. Thì như thế này là đủ rồi. Bạn chỉ cần cho thêm một chút xíu, gọi là bằng cái đốt ngón tay muối nữa cho nó có một chút vị thôi. Nhưng mà ở đây như mình ban nãy đã nói thì mình muốn cho thêm cái collagen powder này để cho có thêm protein và collagen tốt cho da. Đây mọi người thấy không? Trong này nó cũng là dạng bột như thế này. Và nó có sẵn một cái cắp bột như này, như là cái hộp bột trẻ em ấy. Thì mình sẽ lấy ở đây là nguyên một cắp như thế này. Một cắp này sẽ cho mình 10 gram protein và collagen rồi. Đó, thì mình sẽ đổ cùng vào đây. Mình sẽ mix lên. Cái món này nó rất là đơn giản, bạn không cần phải dùng đến cái máy mix, máy gọi là đánh bột đâu, mà chỉ cần mix bằng tay thôi. Thế sau khi mà bạn có cái bột này rồi thì bạn sẽ mix cái này với cả cái này cùng với nhau để có được cái hỗn hợp làm pancake. Mình sẽ cho vào đây cái almond organic này, một chút xíu thôi, khoảng độ 1/3 cốc. Thì bạn mix vào đây, thế là ok rồi. Sau khi xong ấy thì bạn cho thêm cho mình một chút xíu vào đấy, gọi một ít gọi là baking powder, khoảng độ một nửa thìa cà phê thôi. Này nó sẽ giúp cho cái bánh của mình nó có cái độ nở. Ở cái bước này ấy, thì bạn có thể là cho thêm một chút xíu gọi là vanilla extract,
hoặc là một ít cinnamon, tức là cái bột quế vào trong vị nó thơm. Nhưng mà mình đang ở nhà Airbnb, những cái đấy xa xỉ quá nên mình thế này là ok rồi, cũng là đủ để làm bánh pancake rồi đấy. Đây mình sẽ cho vào đây cái chảo, cái cup mà ban nãy mình đong oat ấy để mình đưa vào, thì mình đổ vào đây khoảng chừng ước lượng. Khi mà mình thấy cái bánh nó đủ to như cái size mà mình muốn ý, thì là mình dừng lại thôi. Nó cũng rơi vào tầm 1/3 cup. Đấy, các bạn có thấy cái bong bóng nó bắt đầu nổi lên không? Sau khoảng độ 1 phút ý, thì sẽ thấy cái ở trên bề mặt nó sẽ lỗ rỗ như vậy. Đó là lúc mà bạn có thể bắt đầu check xem cái bề mặt nó đã khô đủ để mà lật chưa. Ta-da! Mọi người ơi! Đấy, chỉ trong 15 phút thôi là mình đã có một bữa sáng rất là thịnh soạn rồi. Cái bữa này mà ra hàng Brunchy nó cũng phải đến tầm 10 đô đấy. Mà các bạn thấy không, có đầy đủ tất cả các cái nguyên liệu tốt cho sức khỏe và hoàn toàn không sử dụng đường. Như cái số lượng ốp mà mình cho vào từ lúc đầu là khoảng nửa cup ấy, thì mình sẽ làm được khoảng 4 cái bánh như thế này chồng lên nhau, và sau đó là dưới lên maple syrup. Ăn nó sẽ rất là ngon, chúng mình cùng thưởng thức nhé. Nào, mời mọi người cùng ăn sáng với mình nhá. Này, ngon chưa? Bánh bây giờ lúc vừa làm xong nó vẫn nóng ấy. Mà mình rất thích ăn những cái bánh mà nó có cái vị chuối. Rất là ngon và rất là ngọt mọi người ạ. Ngọt tự nhiên. Cảm ơn mọi người rất nhiều hôm nay đã theo dõi video của mình. Hy vọng là video này đã hữu ích và giúp các bạn biết thêm được một món ăn healthy tốt cho sức khỏe. Và lâu lâu mà muốn lòe mọi người mà làm món gì trông fancy kiểu như là brunch ấy, thì thử món này xem có thành công nhá. Nhớ like và subscribe cho video của mình, vì mình sẽ cố gắng quay trở lại với thêm nhiều video nữa. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau. Bye bye!